Rồi, chào mừng các bạn trở lại với kênh tin học ứng dụng nhé. Thì hôm nay tôi xin giới thiệu một cái vấn đề về bảo vệ cái file mà mình tạo ra, bảo vệ cho cái file dữ liệu là của PowerPoint, Word và Excel. Trong thực tế, đôi lúc mình tạo ra một cái file, mình cần giữ cái nội dung cho riêng của mình, tức là file đó là công nhận là của mình tạo ra. Ví dụ tôi có đặt cái tên trong cái slide của file PowerPoint này chẳng hạn. Trong tình huống thực tế đôi lúc mình phải gửi cái file này để nộp hoặc là cho bạn bè gì đấy. Nhưng mà để bảo vệ cái bản quyền của mình đó, thì mình có nhiều cách. Có thể là dịch cái file này ra sang file PDF, hoặc là mình tạo ra cái password để mình bảo vệ. Nhưng ở đây một tình huống thực tế đặt ra là mình cho bạn bè, mà bạn bè lấy mà xem tham khảo mà không thể chỉnh sửa, thì lúc này nếu mình đặt password luôn thì nó gây ra cái vấn đề nó cũng tương đối là rắc rối. Mình chỉ đặt cái password mà không cho chỉnh sửa thôi, còn cái password mà để mở thì có thể mình để cho ở chế độ read only. Cái file PowerPoint, file Word hoặc là file Excel cũng như vậy. Ví dụ ở đây có một cái file đã thiết đặt cái password, thì mình gửi cái file bài giảng này cho bạn mình tham khảo chẳng hạn, thì lúc này nó đòi cái password chỉnh sửa, password modify. Thì ở đây nếu mình không cho bạn mình cái password chỉnh sửa thì bạn mình chỉ có thể là dùng cái chế độ là read only để mà xem cái file này thôi. Ví dụ bạn mình muốn sửa cái này chẳng hạn, muốn xóa, mình chọn để xóa hoặc là in đậm in nghiêng gì đó, hoặc bấm phím delete, thì nó không thể tác động tới cái nội dung trong cái file, cái hiệu ứng, cái nội dung, cái text trong cái file này được, hoặc là cái hình ảnh, không thể để làm gì hết, chỉ có cái quyền là để đọc thôi. Như vậy thì trong trường hợp này mình sẽ thiết đặt như thế nào? Thì cái video này là cái nội dung hướng tới cái việc đấy, tức là cho người khác xem cái file của mình, file bài giảng hoặc là file dữ liệu soạn trên Word, trên Excel gì đấy, mà không cho chỉnh sửa nội dung trong cái file đó. Hôm nay thì giới thiệu với các bạn về cái video này, mục đích là hướng tới cái việc làm đó. Thì tôi sẽ đi làm từng cái loại file. Ví dụ như một cái file PowerPoint đã mở xem không thể chỉnh sửa, hoặc là một cái file Word, mình cũng đặt cái chế độ read only. Tới đây là những cái file mà tôi đã thiết đặt rồi, thì chỉ ở chế độ read only thôi, tức là không thể chỉnh sửa gì cả. Các cái chế độ định dạng nó mờ đi hết nè, hoặc là phím delete, phím xóa gì đó, mình bấm và delete nó cũng không tác động tới được. Như vậy cái file này đã được bảo vệ. Bây giờ tôi sẽ đi làm từng cái loại file. Tôi lấy cái loại file mà chưa được thiết lập. Ở đây là những cái file gốc. Ví dụ đầu tiên làm với cái file bài giảng đi. Ví dụ như cái bài giảng này của tôi chưa có thiết đặt, thì tôi có thể thay đổi nội dung, tôi có thể xóa nè, có thể chỉnh sửa lớn nhỏ, nghiêng anh đậm gì đấy. Nhưng mà bây giờ vì một cái lý do nào đó bạn mình muốn tham khảo cái bài giảng mình cho bạn mình mượn, thì lúc này nếu như mình save lại cái file PDF cũng được, nhưng mà với cái sự phát triển của các cái phần mềm bây giờ, thì cái việc mà chuyển file PDF sang file Word hoặc file PowerPoint thì nó rất là đơn giản. Do vậy cái điều đó cũng chưa chắc đã bảo vệ được cái nội dung của mình tạo ra. Do vậy mà mình cần phải biết cái cơ chế tạo cái password modify, password chỉnh sửa để mình bảo vệ cái file của mình. Bây giờ tôi sẽ tiến hành tôi save hay lại của file PowerPoint. Bây giờ đây là cái thư mục file gốc. Đây là những cái file đã được thiết lập password hồi nãy tôi đã demo để mình hiểu được cái ý nghĩa của việc làm của cái video hướng dẫn này. Bây giờ tôi tạo một cái file thiết lập password mới. File thiết lập demo đi. Đó là tức là đang quá trình hướng dẫn demo cho các bạn xem đấy. Thì mình bỏ trong cái thư mục này. Mình chọn Tool, chọn General. Ở đây nó có các cơ chế bảo vệ, ví dụ như là password để mở này,
Ở đây mình không sử dụng cái thứ nhất này, mình sử dụng cái thứ hai, tức là password để có thể chỉnh sửa, password modify hoặc là chỉnh sửa. Ở đây mình nhập cái password vào cái ô test này, và lưu ý ở đây mình chép vào cái ô vuông này. Cái dòng này có nghĩa là khi mình lưu lại nó sẽ loại bỏ tất cả những cái mà cái thông tin tạo ra từ cái file này khi lưu lại nè. Tức là không cho lưu lại những cái thông tin mới trên cái file này, tức là bảo vệ hoàn toàn. Rồi muốn chỉnh sửa được thì mình phải có cái password, mình nhập vô chỗ cái password modify này, rồi mình lặp lại một lần nữa. Đấy. Sau khi mình thiết lập như thế, mình sẽ nhấn đặt cái tên file và save lại cái thư mục mà mình muốn cái file đó, cái sản phẩm mình tạo ra đó, mình save lại. Đấy, bây giờ mình sẽ tắt cái file gốc đi, mình sẽ vào cái thư mục mà vừa thiết lập hồi nãy, mình sẽ xem như thế nào. Đây, bây giờ nếu như mình có cái password, mình đánh vào password ở đây thì mình có thể chỉnh sửa. Nhưng mà nếu như mình ở chế độ read only thì mình không thể chỉnh sửa được, không thể thêm sửa xóa gì tất cả cái nội dung hiệu ứng gì ở trong cái file bài giảng này cả. Như thế là mình bảo vệ được những cái thông tin của mình, không để người khác thay đổi. Người khác mượn sử dụng thì vẫn đó là cái của mình tạo ra. Đó là mục đích cái việc mà mình tạo ra cái file để bảo vệ cái nội dung trong cái file bài giảng của mình là như thế. Đó là cái file PowerPoint. Rồi bây giờ tôi sẽ demo cái file Word. Đây là cái file Word gốc. Những cái file này mình có thể chỉnh sửa nè, để xóa này. Bỏ chế độ lỗi chính tả ra nhìn cho nó đẹp. Bây giờ tôi muốn tạo ra một cái file giống như cái file như thế này, mà cái nội dung được bảo vệ, không thể chỉnh sửa, thêm sửa xóa gì trong cái file này cả. Thì cũng tương tự như phần PowerPoint, nhưng nó có một chút xíu khác thôi. Thì lúc này mình cũng chọn Tool, General, Option, mình chọn cái Modify, thiết lập bảo vệ, thì đọc thôi. Rồi mình đặt cái password, chỉnh sửa. Ok, mình lặp lại một lần nữa. Cái việc này nó cũng gần như tương tự giống như cái thằng PowerPoint hồi nãy. Bây giờ mình lưu ý mình save lại cái thư mục này. Nhưng ở trong cái file Word này mình cần lưu ý nè, mình phải chọn cái chế độ Resist Editing. Ở đây nó có, nếu như mình chỉ đặt giống như cái PowerPoint nãy không thì nó chưa đủ. Như thế thì người ta có thể save A lại cái file khác mà người ta chỉnh sửa. Mà lúc này mình sẽ chọn cái dấu chép vô cái mục số 2 này nè, tức là bảo vệ chỉnh sửa, là không thay đổi, chỉ có đọc thôi. Nếu như mình check vào đây, muốn thay đổi thì phải có một cái password, tức là mình bắt đầu bảo vệ cái file này, mình nhấn vào Start này. Đấy. Sau đó mình nhập cái password mà muốn thay đổi. Ok. Như thế là cái file này nó đã bảo vệ nè. Mình save lại. Bây giờ mình mở lên thử cái file đã save demo, read only. Nếu như mình không thiết đặt ở cái chế độ hồi nãy, chế độ này, thì mình có thể chỉnh sửa được, nhưng bây giờ là không thể chỉnh sửa nữa. Bởi vì ở trong cái mục mà Resist Editing này mình đã thiết lập cái mật khẩu bảo vệ. Nó đang hiện tại là cái file nó đang được bảo vệ. Ví dụ mình muốn dừng cái việc mà bảo vệ, tức là có thể chỉnh sửa, thì mình phải nhấn Stop Protection và mình nhập cái password nãy mình nhập password chỉnh sửa bên cái mục mà Restrict Editing này, thì mình mới chỉnh sửa được. Đấy, lúc này nó sẽ dừng cái việc bảo vệ lại nè. Nhưng mà lúc này là có thể là xóa này, thêm bớt này. Như vậy cái việc bảo vệ cái file, cái nội dung của cái file Word nó hơi khác phần PowerPoint. Ngoài cái việc mình save chọn Tool rồi General là đặt password chỉnh sửa, thì mình cần phải
vào cái mục Restrict Editing này để mình đặt cái password để bảo vệ không cho chỉnh sửa nội dung. Muốn chỉnh sửa thì phải có cái password này để dừng lại cái việc bảo vệ nội dung, thì lúc đó cái file của mình mới chỉnh sửa được. Cái file này mình không cho thay đổi nữa. Hồi nãy mình đã tiến hành mình thiết lập rồi, không cho thay đổi, chỉ có việc dừng bảo vệ và mở lại thôi. Bây giờ mình save nó không cho này. Như vậy là tôi đã tiến hành demo hai cái loại file PowerPoint và file Word, thiết lập cái password bảo vệ. Bây giờ mình thiết lập cái password bảo vệ cho cái file Excel. Cái file Excel này nếu như mình thiết đặt cơ chế gọi là share tool zero option và cái password modify đây chỉ đọc thôi. Ví dụ tôi save lại thử nhé, save lại bên cái file demo rồi save. Bây giờ mình sẽ mở lại coi nó như thế nào, file demo của cái file Excel này. Thì mình read only, mình nhấn nút xóa xem, đó vẫn xóa được, vẫn tác động tới được ở đây. Nhưng mà nếu như mình save chồng lên thì nó không cho. Mình xóa thì mình save lại cái file khác, nhưng mà cái mục đích của mình không cho người ta thay đổi nội dung, không cho lấy cái nội dung của mình thành cái nội dung của cái file khác. Nếu như mình chỉ đặt cái thiết lập giống như file PowerPoint Word ở chế độ là Tool General Option rồi Modify Password thì ở cái loại file Excel thì người ta có thể save lại cái file khác, tên file khác và có thể chỉnh sửa cái nội dung đó. Nhưng mà nếu mình làm tới mức này thì chưa đủ. Thì mình sẽ có một cái loại bảo vệ gọi là bảo vệ trên cái nội dung trên một cái sheet. Mình thiết lập, mình click phải lên cái tên sheet, mình chọn chế độ là bảo vệ sheet, protect sheet, bảo vệ không cho thay khóa cái nội dung trong ô luôn, không cho chọn ô, muốn chọn phải có cái password này. Bây giờ mình sẽ nhập cái password vào, lặp lại cái password một lần nữa. Như thế khi mình tạo cái nội dung file như thế theo một cơ chế bảo vệ cái sheet như thế thì mình sẽ mở lại xem như thế nào. Ở đây thì mình lưu lại cái file mới nha. Cái file này, cái file này để mình vào mình xem lại coi nó có thay đổi được không. Cái nãy này mình thay đổi mình chưa bỏ lại, nhưng mà bây giờ mình ví dụ mình muốn bỏ thêm cái này thì không được. Nó nói là cái ô cái biểu đồ vậy nó được bảo vệ, và muốn loại bỏ cái việc bảo vệ này thì phải mở cái sheet unprotect không bảo vệ nữa, có thể được yêu cầu vào cái password. Mình muốn chỉnh sửa thì mình phải vào đây, mình unprotect, và nếu muốn unprotect sheet này thì mình phải đánh cái password hồi nãy mình tạo ra. Như vậy thì mình thiết lập tới cái chế độ này thì mình có thể bảo vệ được cái nội dung, người khác không thể chỉnh sửa nội dung trên cái file Excel. Thì đấy là những cái demo và cũng như những cái giải thích cái ý nghĩa về cái việc bảo vệ nội dung trong ba cái loại file. Muốn giới thiệu đến các bạn cũng như quý thầy cô, sau này mình có soạn bài giảng, soạn giáo án là muốn bảo vệ cái bản quyền của mình thì mình có thể tham khảo cái video này để mình thiết lập cho người khác tham khảo, cho người khác đọc, chứ không thể chỉnh sửa. Nếu nội dung này thấy hay thì các bạn hãy nhấn like và chia sẻ cho nhiều người cùng xem. Xin cảm ơn các bạn.